URC khẳng định không phóng bất kỳ tên lửa nào trong thời gian ngừng bắn. Israel tuyên bố sẵn sàng tái chiến với Iran. Bộ trưởng Quốc phòng Pakistan chỉ trích Israel là tai ương cho nhân loại. Lãnh tụ tối cao Tehran gửi thông điệp mới sau lệnh ngừng bắn giữa Mỹ và Iran. Iran cho rằng tiếp tục đàm phán hòa bình với Mỹ là không hợp lý. Israel khiến Iran xem xét lại đàm phán ngừng bắn với Mỹ. Ông Trump đề nghị Israel giảm tấn công Lebanon. Mỹ đã bắt được người làm lộ tin tức nguy hiểm, lộ diện công nghệ mới mắt thần trên không của Nga. Những thông tin xoay quanh vấn đề đàm phán rực lửa ngay lúc này tại Islamabad, cùng hàng loạt các tin tức nóng khác chi tiết sẽ được cập nhật ngay sau đây. Tehran sẽ chỉ bắt đầu các cuộc đàm phán với Mỹ khi hai điều kiện tiên quyết được đáp ứng. Một là thiết lập lệnh ngừng bắn tại Liban, hai là giải phóng các tài sản của Iran đang bị phong tỏa. Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagh ngày 10 tháng 4 đã tuyên bố. Trong thông điệp đăng trên mạng xã hội X, ông cũng nêu rõ hai biện pháp này đã được các bên thống nhất nhưng vẫn chưa được thực hiện. Ông nhấn mạnh rằng việc đáp ứng các điều kiện này là yêu cầu cần thiết để tạo nền tảng cho bất kỳ tiến trình đàm phán nào trong tương lai. Tổng thống Trump nêu điều then chốt trong thỏa thuận tiềm năng với Iran. Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết trọng tâm chính của ông trong một thỏa thuận với Iran là hạn chế khả năng hạt nhân của nước này. Không vũ khí hạt nhân, đó là 99% nội dung của thỏa thuận. Tổng thống Mỹ Donald Trump phát biểu tại căn cứ Andrews ngày 10 tháng 4. Mặt khác, ông cảnh báo Mỹ đang chất vũ khí lên các tàu chiến với số lượng lớn hơn trước đây. Chúng tôi đang chất lên các con tàu những loại vũ khí tốt nhất từng được chế tạo, thậm chí ở mức độ cao hơn mức chúng tôi từng làm, ông Trump nói. Ông nêu rõ nếu không đạt được thỏa thuận, Mỹ sẽ sử dụng chúng một cách hiệu quả. Phái đoàn Iran đến Islamabad do Chủ tịch Quốc hội Mohammad Bagh dẫn đầu, trong khi Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định Iran không có quân bài nào. Iran vẫn cứng rắn nêu hai điều kiện thiết lập lệnh ngừng bắn tại Liban và giải phóng các tài sản của Iran đang bị phong tỏa. Nếu phía đối phương chấp nhận các điều kiện tiên quyết của Iran để bắt đầu đàm phán, các cuộc đối thoại này sẽ được tiến hành, Fars đưa tin. Fars lưu ý rằng Tehran đã chấp nhận các điều khoản của lệnh ngừng bắn kéo dài 2 tuần, nhưng nếu các hành động thù địch tái diễn, họ sẽ một lần nữa thiêu rụi các lợi ích của Mỹ trong khu vực và Israel. Bộ Ngoại giao Pakistan cho biết họ hy vọng các bên sẽ tham gia một cách thiện chí và ủng hộ việc đạt được một giải pháp lâu dài và bền vững cho cuộc xung đột. Tổng thống Trump cũng cho biết ông rất lạc quan về một thỏa thuận hòa bình với Iran. Theo ông, các lãnh đạo Iran nói chuyện rất khác trong cuộc họp so với trước báo chí. Họ hợp lý hơn nhiều. Họ đang đồng ý với mọi điều họ cần đồng ý. Hãy nhớ rằng Iran đã bị khuất phục, họ không còn quân đội. Ông Trump nói, nếu không đạt được thỏa thuận, điều đó sẽ rất đau đớn với Iran. Trong khi tình hình lệnh ngừng bắn 2 tuần giữa Mỹ và Iran đang xuất hiện dấu hiệu căng thẳng khi Israel tiếp tục tấn công Lebanon, nơi nhóm Hezbollah do Tehran hậu thuẫn hoạt động. Ông Netanyahu còn khẳng định tôi đã nhấn mạnh rằng thỏa thuận ngừng bắn với Iran không bao gồm Hezbollah, do đó Israel sẽ tiếp tục tấn công mạnh mẽ nhằm vào họ. Tình báo Mỹ và các quan chức Israel lưu ý Iran vẫn nắm giữ hơn 1.000 tên lửa, nói Iran vẫn còn hàng nghìn tên lửa. Thông tin xuất hiện khi phái đoàn Mỹ chuẩn bị cho các cuộc đàm phán cấp cao với Iran tại Islamabad. Các đánh giá mới cho thấy Iran vẫn duy trì một kho vũ khí đáng gờm gồm hàng nghìn tên lửa, ngay cả khi Nhà Trắng tuyên bố đã làm suy giảm đáng kể năng lực quân sự của Tehran. Wall Street Journal dẫn lời các quan chức Mỹ thạo nguồn tin tình báo cho biết Iran vẫn sở hữu hàng nghìn tên lửa đạn đạo mà nước này có thể khai hỏa bằng cách khôi phục sửa chữa các bệ phóng hư hại hoặc bị mắc kẹt dưới đống đổ nát đang bị chôn vùi trong các cơ sở dưới lòng đất. Israel tuyên bố sẵn sàng tái chiến với Iran. Ông Netanyahu nói Israel còn mục tiêu cần hoàn thành và sẵn sàng tiếp tục chiến đấu nếu cần thiết, bất chấp thỏa thuận ngừng bắn giữa Mỹ và Iran. Chúng tôi sẵn sàng trở lại chiến đấu bất cứ lúc nào cần thiết. Ngón tay của chúng tôi vẫn đặt trên cò súng. Đây không phải là điểm kết thúc của chiến dịch, mà là một bước trên con đường đạt được tất cả mục tiêu. Thủ tướng Netanyahu thêm rằng Israel sẽ đạt được những mục tiêu cần hoàn thành thông qua thỏa thuận hoặc nối lại hành động quân sự. Iran bước vào giai đoạn ngừng bắn trong trạng thái suy yếu hơn bao giờ hết. Ông nói, sau lệnh ngừng bắn, các cuộc không kích leo thang của Israel tại Lebanon khiến tiến trình hòa đàm giữa Iran và Mỹ đối mặt nguy cơ đổ vỡ. Bộ trưởng Quốc phòng Pakistan chỉ trích Israel là tai ương cho nhân loại. Ngày 9 tháng 4, Bộ trưởng Quốc phòng Pakistan Khawaja Azif đã gọi Israel là thế lực độc ác và tai ương đối với nhân loại, đồng thời cáo buộc quốc gia Do Thái này đang thực hiện hành vi diệt chủng tại Lebanon khi các cuộc đàm phán hòa bình đang diễn ra. Những thường dân vô tội đang bị Israel xách, trước tiên là Gaza, đến Iran và giờ là Lebanon. Tình trạng đổ vẫn tiếp diễn không ngừng, ông Khawaja Azif viết trên mạng xã hội. Iran ngày 8 tháng 4 dọa hủy lệnh ngừng bắn vì Israel không dừng chiến dịch nhằm vào Lebanon. Ngày hôm sau, ông Trump đã đề nghị Israel giảm tấn công Lebanon để đảm bảo thành công cho cuộc đàm phán giữa Mỹ và Iran. Tôi đã nói chuyện với Thủ tướng Netanyahu và ông ấy đồng ý thu hẹp quy mô chiến dịch. Tôi nghĩ chúng ta cần thận trọng hơn một chút, ông Trump nói với NBC News. Phó Tổng thống Mỹ JD Vance cũng nói Israel nên tự kiềm chế một chút. Tuy nhiên, trong các tuyên bố công khai, Thủ tướng Netanyahu
nói tôi đã nhấn mạnh rằng thỏa thuận ngừng bắn với Iran không bao gồm Hezbollah, do đó Israel sẽ tiếp tục tấn công mạnh mẽ nhằm vào họ. Ngày 9 tháng 4, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran tuyên bố Iran không phóng bất kỳ tên lửa nào vào bất kỳ quốc gia nào trong thời gian ngừng bắn cho đến thời điểm hiện tại. Tuyên bố này được đưa ra sau khi truyền thông đưa tin rằng một máy bay không người lái đã gây thiệt hại tại một cơ sở của quân đội Kuwait, theo hãng tin Fars. Iran khẳng định nếu những thông tin được truyền thông đăng tải là đúng thì chắc chắn đó là hành động của kẻ thù theo chủ nghĩa Do Thái hoặc của Mỹ. IRC lưu ý các lực lượng vũ trang Iran sẽ công khai thông báo nếu họ tấn công bất kỳ mục tiêu nào. Việc tiếp tục đàm phán hòa bình với Mỹ là không hợp lý, ông Mohammad Bagher Ghalibaf, chủ tịch Quốc hội Iran đã nói, trong bối cảnh Israel tiến hành các đợt không kích dữ dội nhất nhằm vào Lebanon, khiến hàng trăm người thiệt mạng. Các hành động quân sự này đã vi phạm nhiều điều kiện của thỏa thuận ngừng bắn được công bố trước đó. Trong khi đó, phía Mỹ và Israel khẳng định lệnh ngừng bắn không áp dụng với Lebanon. Thủ tướng Benjamin Netanyahu tuyên bố các cuộc tấn công sẽ tiếp tục. Israel luôn sẵn sàng quay lại chiến sự bất cứ lúc nào. Bất đồng hai bên còn xoay quanh chương trình hạt nhân. Tổng thống Donald Trump tuyên bố Tehran đã đồng ý dừng làm giàu uranium và chuyển giao lượng dự trữ hiện có. Tuy nhiên, phía Iran lại khẳng định Iran vẫn có quyền tiếp tục hoạt động này theo các điều khoản thống nhất. Chúng tôi không tìm kiếm chiến tranh và cũng không mong muốn điều đó, nhưng chúng tôi sẽ không từ bỏ các quyền hợp pháp của mình trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Về điểm này, chúng tôi coi toàn bộ mặt trận kháng chiến là một thể thống nhất. Lãnh tụ tối cao Iran Mojtaba Khamenei khẳng định trong thông điệp mới nhất ngày 9 tháng 4. Ngoài ra, ông Khamenei cho biết sẽ đưa việc quản lý eo biển Hormuz bước sang một giai đoạn mới, theo đài CNN. Tehran cũng kêu gọi các nước láng giềng phía Nam cảnh giác với những lời hứa giả dối, đồng thời nói rằng Iran vẫn đang chờ đợi một phản hồi phù hợp từ họ để chứng minh thiện chí và tình anh em. Mỹ cảnh báo sẽ có cuộc tấn công với quy mô lớn hơn, hiệu quả hơn và mạnh mẽ hơn. Trên Truth Social, Tổng thống Mỹ nêu rõ toàn bộ tàu chiến, máy bay và nhân sự quân sự Mỹ cùng khí tài bổ sung cần thiết để truy kích và tiêu diệt kẻ thù sẽ giữ nguyên vị trí cho đến khi thỏa thuận thực chất được tuân thủ đầy đủ. Bất kỳ lý do gì khiến tiến trình này thất bại, cuộc đấu súng sẽ bắt đầu với cường độ chưa từng có và hai điều kiện không thể thương lượng. Một là Iran không được sở hữu vũ khí hạt nhân, hai là eo biển Hormuz phải được mở cửa và đảm bảo an toàn. Theo kế hoạch, phái đoàn đàm phán của Mỹ và Iran sẽ gặp nhau tại Islamabad ngày 10 tháng 4. Ông tái khẳng định trong thời gian chờ đợi, quân đội vĩ đại của chúng ta đang nạp đạn và nghỉ ngơi. Thực sự mong chờ cuộc chinh phục tiếp theo ở nước Mỹ đã trở lại. FBI đã bắt được cựu nhân viên làm rò rỉ thông tin tiêm kích F-15E của Mỹ bị bắn rơi ở Iran cho một thành viên của giới truyền thông. Nghi phạm thuộc Bộ Tư lệnh Hành động đặc biệt Mỹ, người đã hỗ trợ các chiến binh quân đội cấp cao nhất. Vụ rò rỉ đã đẩy phi công mất tích trong lãnh thổ Iran và lực lượng cứu hộ quân sự vào tình thế nguy hiểm trong chiến dịch giải cứu. Điều này đã dẫn đến việc Iran săn lùng, treo thưởng rất lớn cho bất kỳ ai bắt được phi công bị bắn rơi. Vì vậy, ngoài một lực lượng quân sự thù địch, Mỹ còn đối mặt với hàng triệu người đang cố gắng để nhận thưởng. Mặc dù chiến dịch giải cứu của Mỹ đã thành công, phi công được đưa ra khỏi Iran an toàn. Tuy nhiên, quân đội Mỹ cũng mất ít nhất 2 máy bay vận tải và 2 trực thăng trong quá trình giải cứu. Mắt thần trên không, quan sát rõ từng ngóc ngách trái đất, nhìn thấu mây dày đặc. Nga vừa chế tạo thành công nguyên mẫu vệ tinh có thể nhìn thấu mây khi quan trắc trái đất. Vệ tinh Made in Russia này sử dụng công nghệ radar, có khả năng thu thập dữ liệu ngay cả khi bầu trời bị mây che phủ hoàn toàn, hãng thông tấn TASS của Nga đưa tin ngày 30 tháng 3. Không những vậy, vệ tinh này còn có thể chia sẻ dữ liệu đó với máy bay không người lái và các hệ thống khác. Công nghệ này hứa hẹn mang lại bước tiến lớn cho nhiều lĩnh vực. Còn đây sáp khử mùi Osprey, mình kết nhất em này, hè nóng mà rau mùi ở nách thì đúng là mất tự tin cực độ. Trước mình xem thấy mấy nghệ sĩ showbiz dùng nên là cũng mò mẫm mãi mới mua được, công nhận thích thật. Cảm nhận đầu tiên là dạng sáp nhưng bôi lên cực kỳ khô thoáng, không hề bết dính. Mùi thì kiểu nhẹ nhàng như nước hoa, sang mà dễ chịu, không bị nồng gắt như nhiều loại khác, dùng cả ngày vẫn ổn, không bị khó chịu hay bí da, lại còn không bị ố vàng áo. Osprey là nhãn hiệu của tập đoàn Quaid Mỹ từ năm 1937 nên chất lượng và vị thế quá an tâm. Giờ thì mua dễ rồi, có cả loại cho nam và nữ. Nói chung, nếu bạn đang tìm một loại khử mùi thì mình nghĩ Osprey là một lựa chọn rất đáng thử. Xem đến đây rồi thì nhớ cho mình một like, đăng ký và bật thông báo cho mình chút động lực nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.